Ở cuối tập 22, sau khi ra tay lấy mạng đám tu sĩ có thực lực kết đan trung kỳ, Phương Lâm liền thả ma đầu ra bên ngoài cho nó thỏa sức cắn nuốt. Thời gian trôi qua, dưới sự dẫn đường của Mộc Nam và Mộc Bắc, mọi người rất nhanh đã một đường thẳng tiến hướng về tổng bộ của Đấu Tà Phái. Lúc này, sau lưng Vương Lâm là rất nhiều hồn linh màu vàng rực, cứ thế anh ấy lạnh lùng tiến thẳng về phía trước. Và cuối cùng, Vương Lâm cũng tới được tổng bộ của Đấu Tà Phái. Đi tới đây, Vương Lâm cùng mọi người cũng liền dừng lại. Thi triển thần thức quét qua lớp sương mù dài dằng dặc, Vương Lâm nhìn thấy trên đỉnh của ngọn núi xuất hiện hư ảnh một con rồng đang quấn quanh. Đứng trên đầu rồng là một ông lão tóc đỏ, vẻ mặt vô cùng dữ tợn, ánh mắt lạnh lùng, vẫn đang nhìn về phía trước tựa như đang chờ người tới. Cảm nhận được uy áp tới từ tên kia, Vương Lâm thầm nghĩ, nếu muốn có được chỗ đứng trong tu ma hải nguy hiểm này, Đấu Tà Phái là lựa chọn tốt nhất để lập uy. Nghĩ tới đây, Vương Lâm càng trở nên lạnh lùng hơn, trong tay vẫn ôm chặt Lý Mộ Uyển. Còn bên cạnh, thấy cảnh tượng này, Mộc Nam cùng Mộc Bắc giải thích nói, đây chính là đại trận của Đấu Tà Phái, nó có tên Đấu Long đại trận. Thế nhưng, Lý Mộ Uyển lại nhận ra, đây không phải là trận pháp mà là một loại phép thuật huyền bí, nó tập trung linh hồn của hàng vạn người vào người đứng ở đầu rồng. Như vậy, khiến cho người ở trên đó trong một thời gian nhất định sẽ tăng trưởng tu vi. Nghe vậy, Vương Lâm vẫn lạnh lùng đứng yên ở đó, còn vị lão giả kia nhìn thấy Vương Lâm, thanh âm ông ta hét lên một tiếng nói: "Đạo hữu đang mang chu sát lệnh trên người, lão phu là Giải Đông Lai, trưởng môn của Đấu Tà Phái. Hôm nay, người đã tới đây, nếu như có thể hóa giải được kiếm trận của môn phái ta, thì từ nay Đấu Tà Phái sẽ nghe theo mệnh lệnh của ngươi." Dứt lời, hắn ta quát lên, trận pháp cũng liền khởi động. Nhất thời, một luồng ánh sáng xanh cũng liền bao phủ lấy cơ thể lão ta. Chậm rãi mở hai mắt, lão ta gầm lên thét lớn, nương theo đó, màu xanh trên trời cao lại một lần nữa phóng xuống mạnh mẽ hơn. Nhất thời, nhờ trận pháp gia tăng sức mạnh, lão ta trình độ đã đạt tới Nguyên Anh kỳ, cảm nhận được sức mạnh đang gia tăng, hắn ta hét lớn quát: "Ta nghe nói, dưới Nguyên Anh không có ai là địch thủ của ngươi, nhưng bây giờ ta đã có sức mạnh của Nguyên Anh kỳ, xem ngươi thắng nổi ta không?" Thế vậy, Vương Lâm lạnh lùng, buông Lý Mộ Uyển ra nhanh chóng lao tới, ánh mắt như nảy lửa, thanh âm vang lên nói: "Xem ta dùng 10.000 linh hồn phá Đấu Long đại trận của ngươi." Dứt lời, lấy hàng nghìn thi thể ở phía sau, anh ấy liền phóng nó về phía con rồng kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ rung động nhất thời bạo phát, nơi đây hoàn toàn bị rung chuyển. Thế nhưng, con rồng kia vẫn quấn chặt lấy ngọn núi lớn. Sau một đòn va chạm, lão gia hỏa kia bàn tay khẽ động. Nhất thời, một quả cầu mang theo lực lượng mạnh mẽ liền phóng ra. Đối diện với nó, bàn tay Vương Lâm khẽ động, lôi điện trong tay đã liền phóng ra, đánh thẳng về phía quả cầu kia và phá tan nó. Phía bên kia, Giải Đông Lai lại một lần nữa gầm lên, một đạo năng lượng hình thành nên một quả cầu đã liền đánh ra. Chỉ trong tích tắc, nó đã lao về phía Vương Lâm. Thế vậy, Vương Lâm liền phóng nhanh người độn thổ xuống lòng đất. Bởi vậy, khi quả cầu kia chạm tới mặt đất, nó liền làm nơi đây như nổ tung, đất đá cùng kình khí tung bay tứ tán. Còn Vương Lâm, trước công kích liên tiếp tới từ tên kia, anh ấy cứ thế câu giờ không cho Giải Đông Lai có thể tiếp cận mình. Bởi vậy, sau một hồi giao chiến, tên kia vẫn không thể làm gì Vương Lâm. Thế nhưng, sức mạnh của hắn lại suy yếu dần. Than nhẹ một tiếng, thân thể hắn nhanh chóng lui lại. Đứng trên đầu cự long, hít một hơi thật sâu, hắn ta bình thản nói: "Được rồi, lão phu nhận thua. Từ nay về sau, tất cả nguyện theo hiệu lệnh của ngươi, đây là trưởng giáo lệnh của Đấu Tà Phái." Vừa nói, hai tay hắn vừa run rẩy lấy ra một cái lệnh bài về phía trước. Ánh mắt Vương Lâm yên lặng nhìn về phía lệnh bài, ngay lập tức phát hiện nguy hiểm, anh ấy liền lùi lại. Còn tên kia, thân thể hắn bất chợt hóa thành kiếm quang, phóng thẳng về phía Vương Lâm. Thấy phi kiếm đang phóng tới, Vương Lâm liền một tay bắt lấy. Sau đó, anh ấy liền bẻ nát nó, khiến nó hóa thành cát bụi. Nhìn phi kiếm kia tăng biến, ánh mắt Giải Đông Lai có phần tiếc nuối, thân thể hóa thành tro bụi, cứ thế bị cuốn đi theo gió. Nhìn cảnh tượng này, Lý Mộ Uyển lấy tay che miệng, nét mặt khiếp sợ, thanh âm run rẩy nói: Hắn là kiếm tu." Nghe vậy, Vương Lâm nhíu mày, còn ba người Mộc Nam Mộc Bắc vừa nhìn thấy tên kia bỏ mạng, thanh âm bọn hắn vội vàng vang lên nói: "Cung anh trưởng giáo." Thấy đám người kia như vậy, Vương Lâm lạnh lùng, nhìn về phía xa, trong lòng thầm nói: "Đằng Hóa Nguyên, chỉ cần có thể nâng cao thực lực, ta cho dù trở thành ma đầu cũng chẳng sao." Suy nghĩ vừa dứt, một cỗ sát ý lạnh lẽo tỏa ra. Sau đó, nhìn Thượng Quan Mặc, thanh âm anh ấy lạnh lùng nói: "Bắt đầu từ hôm nay, ngươi là trưởng giáo của Đấu Tà Phái." Nghe vậy, Thượng Quan Mặc mặt ớn lạnh, mồ hôi đầm đìa trên trán, vừa ngẩng đầu lên, Vương Lâm đã nhìn hắn nói: "Chuẩn bị cho ta một gian mật thất, ta muốn bế quan." Dứt lời, anh ấy liền kéo Lý Mộ Uyển cùng đám hồn linh kia đi vào bên trong Đấu Tà Phái. Đến một gian mật thất, Vương Lâm để Lý Mộ Uyển xuống, nhìn nàng, anh ấy nói: "Đợi ta bế quan xong sẽ đưa người trở về. Bây giờ người đã được tự do." Nghe vậy, Lý Mộ Uyển yên lặng và đi ra ngoài, còn Vương Lâm ở lại gian mật thất, hình ảnh của gia đình khi xưa bất chợt hiện lên trong tâm trí. Đến đây thì hết tập 23 tin nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.